Lúc Ủa, mất gì khóc? đèo Nói bậy nào à? em lúc đèo em cũng đòi chia tay, ngày nắng cũng chia tay, ngày mưa cũng đòi chia tay, bốn mùa xuân hạ thu đông năm nào cũng đòi chia tay. Anh làm cái gì sai mà em đòi chia tay lắm thế? Không, vừa mất thì chia tay. Không vừa mắt em thôi chứ mắt anh vẫn vừa. Mỗi lần em nói chia tay anh buồn chết đi được. Trong khi em tung tăng cả ngày thì chơi với bạn bè, tối thì ngủ khò khò, anh có ngủ được đâu. Yêu thì cả hai đồng ý mới yêu, mà cứ sơ hở ra là em lại đơn phương chia tay. Ủa vậy rồi sao? Giờ anh quay ra trách ngược em hả? Chia cái gì mà chia, suốt ngày chia. Em mà có xuống 18 tầng địa ngục thì anh cũng theo em xuống. Chỉ có anh yêu và chiều em thôi, chứ chả có thằng nào chứa được em đâu.